Xin chào tất cả các bạn, hôm nay thì em sẽ tâm sự đến các bạn chuyện là mẹ chồng Hàn Quốc các bạn nhé. Và mẹ chồng em hôm nay thì có đi làm nông cùng với nhà em. Nhà em thì đi làm nông có gọi mẹ chồng đi hái ớt cho, tại mẹ hái rất là nhanh. Một ngày tối đa mẹ chồng em hái được 25 thùng ớt các bạn ạ. 25 thùng ớt và mỗi thùng nó khoảng 10 kg, cực kỳ nhanh. Chả biết mẹ hái thế nào đâu, nhưng mà rất cả lá, cả cây, rồi là nói chung là bỏ hết vào trong thúng. Nhưng mà công nhận là mẹ hái rất là nhanh. Tuy nó hơi lộn xộn một chút thôi, tuy nhiên thì đến cái khâu mà em phải phân loại ớt ấy thì nó hơi mệt một chút. Nhưng mà cũng không sao, tại mẹ cũng nhiều tuổi rồi, 70 tuổi rồi các bạn ạ. Nhưng mà rất là chăm chỉ. Nhiều khi thì đi làm về thì có đau lưng, đau tay hay gì ấy, rồi lại đi viện, rồi cái tiền kiếm được từ hái ớt nhà em này thì đi viện là hết. Ở bên Hàn thì con cái và bố mẹ thì thường kinh tế rất là rõ ràng và độc lập. Như là bố mẹ chồng em mà đến hái ớt cho nhà em ấy thì nhà em cũng phải trả tiền theo như đi thuê người làm bình thường. Một tiếng thì tính theo tiếng thì trả 10.000 won một tiếng, còn tính theo thùng ớt thì trả 4.000 won. 4.000 won một thùng ớt đó, thì cứ hái được bao nhiêu thùng là nhân tiền lên, làm bao nhiêu tiếng thì là nhân tiền lên. Vậy là làm xong một ngày thì cũng bắn tiền trả luôn. Như vậy thì nó sẽ rất là sòng phẳng. Và lần nào mà gọi bố mẹ đi làm, bố mẹ cũng rất là vui, tại vì khi mà đi làm xong thì cũng được trả tiền công cho cái ngày hôm đó, trả ngay, và rất là sòng phẳng. Vì vậy là bố mẹ em cũng nói chung là làm việc rất là năng suất và giúp đỡ cho vợ chồng em rất là nhiều. Giả sử như bố mẹ ở bên Việt Nam mà có sang bên này mà giúp hái ớt hay là giúp làm gì thì nhà em cũng sẽ trả tiền công như thế. Và bây giờ nói đến chuyện mẹ chồng. Mẹ chồng em thì đặc điểm là người thì hơi nhỏ một tí, nói chuyện thì hơi khó nghe một tí, tại vì người già ấy các bạn, cái giọng họ nói giống như là nói nhiều từ địa phương này, rồi nói theo cái giọng từ ngày xưa ấy. Mình là người nước ngoài, đôi khi thì em không có nghe rõ lắm, nhiều khi chỉ nghe được một chút thôi, nhiều khi nghe chẳng hiểu mẹ nói cái gì. Với lại nhiều khi em nói tiếng Hàn phát âm cũng chưa được chuẩn lắm, thì mẹ cũng nhiều tuổi rồi cho nên là nghe đôi khi là nó cũng không được rõ. Đấy, thì nó cũng có rất là nhiều những vấn đề về bên giao tiếp. Thì thỉnh thoảng hai mẹ con có nói chuyện với nhau thì có lúc thì hiểu, có lúc thì không. Đấy, nhưng mà dần dần thì bây giờ cũng đỡ hơn rồi. Ngày trước thì trước khi kết hôn thì em có hỏi chồng là nếu mà giả sử như hai đứa có kết hôn thì có phải sống chung với mẹ chồng hay không. Tại vì em rất là sợ với sống chung với mẹ chồng. Sau khi xem những cái tình huống ở trên mạng, sau khi xem phim, rồi nói chung là em biết là sống chung với mẹ chồng chắc chắn là sẽ có nhiều vấn đề. Vì vậy là phải hỏi trước, thì chồng nói là không sống riêng. Như vậy thì em mới đồng ý kết hôn. Giả sử như nếu mà con nói là sống chung với mẹ chồng thì chắc là em sẽ không kết hôn đâu. Tại vì sợ cái việc sống chung với mẹ chồng lắm. Mẹ chồng thì tại vì cái việc sống riêng cho nên là cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày ấy không có va chạm đến nhau nên cũng đỡ các bạn ạ. Tại vì cái vấn đề phát sinh giữa cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày rất là nhiều, có rất là nhiều những cái chuyện nói chung là phức tạp và rất là khó khăn trong cuộc sống. Tại vì mình là phận làm con dâu cho nên là lúc nào cũng phải nhẫn nhịn, lúc nào cũng phải nhường nhịn, rồi là phải nghe lời, cãi lại thì nói là hỗn, đúng không ạ? Rồi là đôi khi là văn hóa khác nhau, rồi món ăn khác nhau, cách nấu nướng khác nhau. Nói chung là sống chung rất là nhiều những cái chuyện xảy ra. Và thực tế thì đã có rất là nhiều những cô dâu Việt sang bên này sống chung với mẹ chồng thì đã rất là khổ sở, rất là khó chịu và rất là uất ức. Nói chung là có rất là nhiều những cái trường hợp đau thương xảy ra. Cũng có rất nhiều người sang đây thì được mẹ chồng cưng chiều như cô con gái, rồi như một cô công chúa. Đến bát không phải rửa, cơm không phải nấu, không phải làm một cái gì cả, đúng không ạ? Chỉ ăn rồi ngủ rồi đi làm, ví dụ như thế. Cũng có rất là nhiều trường hợp như vậy. Tuy nhiên thì không nhiều. Thường thì mẹ chồng nàng dâu thì nó vẫn đúng chuẩn là mẹ chồng và nàng dâu. Và thường thì nàng dâu sẽ theo giống như Việt Nam mình cũng vậy thôi. Nàng dâu thì phải làm sao ạ? Phải thứ nhất là phải giữ trọn đạo của một người vợ, giữ trọn đạo của một người con, rồi là lúc nào cũng phải lo toan cho gia đình, nữ công gia chánh. Nói chung là phải tiết kiệm này, cần cù, chăm chỉ, sạch sẽ. Nói chung là có rất là nhiều những cái tiêu chí cho con dâu. Mẹ chồng em thì giai đoạn đầu khi mà em mới kết hôn sang bên này, tình cảm hai mẹ con nó không được tốt như bây giờ đâu các bạn ạ. Mới đầu sang bên Hàn thì lần đầu tiên gặp mẹ chồng, có nghĩa là lúc ấy mẹ chồng đang nấu ăn ở trong bếp. Khi mà em vào nhà mẹ chồng còn chẳng ra chào,
Có nghĩa là như người ta thì em nghĩ là mới đầu con dâu sang thì liềm nở ra chào xem là nhìn, thứ nhất là xem mặt như thế nào, có giống ở trong ảnh không, nhìn trong ảnh đẹp như thế mà bây giờ không biết là nhìn gặp mặt thế nào, photoshop như thế bây giờ trông nó như thế nào, đúng không ạ? Không phải tò mò ra xem chứ. Đây mẹ chồng đang nấu ăn luôn, chẳng ra, có mỗi bố chồng ra cửa đón. Đấy, thì cái đợt đầu ấy là mẹ chồng không có thích em đâu các bạn ạ. Thứ nhất là chồng em, bà lúc nào cũng tự hào là con trai bà thứ nhất là làm giáo viên dạy toán, dạy thêm này, rồi đấy có học thức để có nghề nghiệp, sao ý lấy chồng nước, sao đi lấy vợ ở Việt Nam. Đấy, bà thì bà cứ muốn chồng em lấy vợ người Hàn ấy. Đấy, thì chồng em lấy vợ về thì nói chung là cũng không đồng ý lắm đâu. Đến đám cưới bà còn không đi sang dự mà. Có mỗi chồng em sang làm đám cưới rồi, em đã tâm sự với các bạn rồi đấy. Khi mà sang Việt Nam cưới vợ, có nghĩa là khi hai đứa làm đám cưới có mỗi chồng em thôi, nhà không có ai cả. Nhiều khi thì em cũng thấy tủi thân một chút, nhưng mà nghĩ lại thì thôi, có chồng mình là được rồi, không có người khác cũng được. Đằng nào thì sau này cả cuộc đời thì cũng sống với chồng, thì có phải là sống với bố mẹ chồng đâu, mà cái vấn đề đấy thì nó cũng không quan trọng lắm. Thực ra thì cái nghĩ thì như vậy, nhưng mà chồng em là cái người tủi thân nhất. Tại vì đến cái đám cưới của mình bố mẹ không có mặt thì đôi khi mình thì không thể hiểu được hết cái tâm trạng của chồng. Tuy nhiên thì biết là chồng cũng sẽ rất là buồn. Thì cái lúc đó thì mẹ chồng em cũng không thân thiện lắm đâu các bạn ạ, có nghĩa là cũng không thích lắm. Đấy, thì sau khi gặp ăn cơm trò chuyện xong rồi sống một thời gian ở Hàn Quốc giai đoạn đầu ấy, thì em chưa có đi làm gì, có nghĩa là xong 3 tháng đầu tiên thì em chưa có đi làm, thì cứ ăn rồi đi học này, học đợt ấy còn chưa có đi học cơ, tại là dịch nó phát rồi ấy, thì cứ ăn rồi đi quanh quanh học hỏi xã hội, nói chung là tự mình khám phá thôi, cũng chẳng có ai giúp đỡ hay cũng chẳng có bạn bè gì cả. Thì cái ngày đó thì đợt ấy gặp mẹ chồng lần nào mẹ cũng nói là thứ nhất là con ơi phải giữ gìn nhà sạch sẽ. Đấy, mẹ chồng em thì rất là sạch. Sống chung thì chắc em không sống được quá, tại vì em là một người không phải là quá là sạch sẽ kỹ tính như mẹ chồng đâu, cũng chỉ là sống kiểu thoải mái bừa bộn, nói chung là em khá là bừa bộn đấy, nói chung là như vậy. Đó, mẹ chồng xong rồi nói là con ơi là phải đi kiếm tiền. Bà bên Hàn Quốc này thì cái vấn đề về gánh nặng kinh tế khá là nhiều các bạn ạ, vì vậy có mỗi mình chồng đi kiếm tiền thì rất là khó khăn. Và vì vậy là mẹ chồng Hàn Quốc cứ sợ con dâu là ăn rồi ở nhà chơi. Tại vì cái tình huống con dâu ăn rồi ở nhà chơi rất là nhiều, đặc biệt là cả phụ nữ ở Hàn Quốc chứ không phải là phụ nữ Việt Nam. Đặc biệt là phụ nữ Hàn Quốc mà sau khi sinh con ra thường thì ít người đi làm lắm, chỉ ăn ở nhà trông con, suốt ngày ăn rồi dọn nhà nấu cơm, trông con, nuôi con. Đấy, họ cho cái việc nuôi con rất là quan trọng và cần phải giáo dục và nuôi dưỡng con cái một cách tỉ mỉ và kỹ càng. Vì vậy là họ thường thì không có đi làm nhiều. Những người mà đã đi làm như nhân viên trước hay là họ tiếp cái công việc của mình thì họ bắt đầu thuê người đến chăm, hoặc họ nhờ bố mẹ chăm gì đó, thì cũng có trường hợp giống như ở Việt Nam mình vậy. Tuy nhiên thì có rất nhiều trường hợp là khi con còn nhỏ, khi mà sinh con ra thì thường nghỉ việc ở nhà chăm con rất là nhiều và không đi làm. Và khi đó thì mình mới sang thì mẹ chồng cứ sợ mình ăn ở nhà chơi, bắt đầu mới suốt ngày nhắc đến cái việc là con ơi phải đi làm, phải kiếm tiền con ạ. Đấy, nào cũng vậy. Rồi bà kể về cái chuyện là con dâu cả của bà kiếm một tháng mấy triệu, 4-5 triệu won này, làm ở trong Lotte, nhân viên rất là lâu năm này, rồi là bây giờ làm thăng chức. Đấy, bà khoe vậy. Rồi là bà lại khoe con dâu út. Con dâu út của bà thì làm giáo viên ở trong một cái trường nào đấy, giống như là cũng giáo viên thì gọi là ở bên Hàn này, làm dạy, nói chung nhân viên chính thức thì cũng rất là khó đúng không ạ. Đấy, tháng cũng 4-5 triệu won. Đấy, nói chung là bà khoe là hai con dâu cả với con dâu út của bà, thứ nhất là kiếm tiền giỏi, thứ hai là một chị thì có 2 đứa con, một chị thì có 1 đứa con. Đấy, rồi con cái nhà cửa lúc nào cũng sạch sẽ đẹp đẽ. Đấy, tóm lại là ý là thứ nhất kiếm tiền, thứ hai sinh con, thứ ba giữ nhà cửa sạch sẽ. Ơi, cái đợt đấy suốt ngày em phải nghe mấy cái chuyện đấy các bạn ạ. Cứ giống như là lần nào gặp là bà cũng nói cái chuyện đấy, cứ nhắc khéo, kiểu cũng không phải nói là con phải thế này, con phải thế kia, nhưng mà ý là nói khéo như vậy, nói bóng nói gió này, biết vậy. Thì em cũng biết, thì còn gật như vậy, nghe thì cứ gật vậy thôi. Thì sau đó là em đi làm. Cái đợt đấy thì chẳng bao giờ thấy mẹ cười. Cái đợt đầu ấy là không thấy cười, không thấy chào đón gì đâu. Thế là một cái đợt từ cái đợt sau đấy thì 3 tháng sau này em đi làm ở công ty gà, đi làm ở xưởng gà trong vòng 3 tháng ấy, thì không sang nhà mẹ chồng lần nào, nói chung là cũng không gặp mẹ lần nào. Và sau khi 3 tháng nghỉ việc ở xưởng gà thì bắt đầu sang nhà mẹ chồng lần đầu tiên. Trời ơi, các bạn không biết đâu,
mình vừa mới bước vào cửa thôi, mẹ chồng đang trong nhà mà đi thẳng ra ngoài đón, mặt cười hớn hở, trông có vẻ rất là hạnh phúc, rất là mãn nguyện về cô như kiểu là rất là ok với cái cô con dâu này rồi đấy. Ý là bảo đấy, rồi con dâu đi làm vất vả kiếm được tiền đấy, mẹ vui lắm. Đi ra hẳn ngoài cửa, ôi trời ơi con dâu đến rồi à, đấy vậy cơ mà. Cái đợt mình mới đầu sang, lần đầu tiên gặp mình cũng không có cái chuyện đâu các bạn ạ. Đấy, thế là sau khi đi làm được 3 tháng về để gặp lần đầu tiên, mẹ chồng mở cửa ra chào đón, đi ra ngoài đón. Ui con dâu đến rồi à, rất là quý hóa, kiểu như vậy. Lúc đấy thì mình cảm thấy rất là vui, giống như là mẹ chồng vui vẻ hơn, nhiệt tình hơn và chào đón hơn. Và sau đó thì nói chung là từ cái khi đó đến bây giờ thì cuộc sống dần dần thì có nhiều lúc cãi vã trong cái lúc làm việc cùng nhau, rồi thỉnh thoảng cũng có một số xung đột, rồi thỉnh thoảng có một số những cái lúc mà cảm thấy không hài lòng ấy. Tuy nhiên thì hai mẹ con bây giờ cũng đã thân thiện hơn rất là nhiều, nói chuyện cùng nhau và hiểu hơn rất là nhiều rồi. Mình với mẹ chồng này hay đi làm nông cùng nhau, tại mình hay đi làm giúp đỡ chồng, cho nên bố mẹ chồng mình cũng hiểu. Dần dần thì hiểu nhau hơn, quý nhau hơn, và bây giờ thì mọi thứ cũng rất là tốt các bạn ạ. Mẹ chồng thì nấu ăn rất là ngon, cho nên là lúc nào mà có món ngon hay cái gì cũng gói mang cho nhà mình. Không phải mang cho mà gọi chồng mình mang đến lấy. Đấy, mẹ chồng được cái là hay tôn trọng những cái khoảng cách, có nghĩa là cái cuộc sống riêng tư của vợ chồng mình không có áp đặt, không có quản lý, không có xâm phạm hay không có gì cả. Lại nói đến những kiểu bà mẹ chồng Hàn Quốc. Mấy kiểu bà mẹ chồng Hàn Quốc thì có rất là nhiều các bạn ạ. Thứ nhất là nếu mà đã sống chung thì chắc chắn là khó có thể tránh cái việc bị chi phối trong cái cuộc sống cá nhân. Đầu tiên là nếu mà sống với bố mẹ chồng, thứ nhất là thường nhiều gia đình thoải mái thì mình không biết đâu, nhưng mà thường thì là nếu mà sống chung với bố mẹ chồng ăn mặc phải kín đáo. Tại vì cái vấn đề mà bố chồng và con dâu, tóm lại là xảy ra một số những cái vấn đề quan hệ, thường là kiểu một số gia đình cái vấn đề này thì nó hơi tế nhị một tí, nhưng mà nó có xảy ra các bạn ạ. Có nghĩa là bố chồng hãm hiếp con dâu có. Khi mà cái vấn đề ăn mặc ấy, nếu mà nó quá là thoáng hay là ở nhà ăn mặc ngắn một chút thôi là không được. Thường thì nếu mà bây giờ, hiện tại cái xã hội bây giờ ấy, đã sống chung với bố mẹ chồng thì thường thì là phải ăn mặc rất là kín đáo. Giống như là mình biết có một số người sống cùng với bố mẹ chồng ấy, ăn mặc là không bao giờ được mặc quần ngắn đâu các bạn ạ. Mà mặc ở nhà là phải mặc những cái đồ dài đến cổ tay hoặc đến cổ chân. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai là có một số gia đình cổ hủ đến nỗi là ở nhà mà mặc đồ ngủ dài cũng không được các bạn ạ. Phải mặc cái đồ nào rất là lịch sự và kín đáo. Đấy, đồ ngủ mà mặc ở trong phòng bạn mặc như thế nào thì không quan trọng, nhưng mà khi bạn đã bước ra khỏi phòng là các bạn phải ăn mặc một cách chỉnh tề, kín đáo. Đấy là một số những cái gia đình họ quy định như vậy. Còn một số gia đình thì vẫn được mặc đồ ngủ, nhưng mặc đồ ngủ thì phải dài, không bao giờ được ăn mặc sexy hở hang. Đấy, khi mà sống cùng với bố mẹ chồng như thế thì chắc chắn là bạn không thể mặc những cái đồ ngủ sexy hay gợi cảm, hay là mặc theo ý mình được, lúc nào cũng phải kín cổ cao tường, đúng không ạ? Thì đấy là cái vấn đề ăn mặc đã rất là khó khăn rồi. Thêm cái vấn đề nữa là khi mà ở bố mẹ chồng thì thường là cái phần quản lý kinh phí, chi phí thì là mẹ chồng sẽ cầm tiền này đi chợ hay làm cái gì đó. Vì vậy là cái số tiền, ví dụ như những cái bạn mà mới sang Hàn ấy mà chưa đi làm được thì mẹ chồng mà cầm hết tiền rồi mà còn không cho tiền tiêu vặt thì đúng là không có 1.000 nào. Có một số bạn mà sang Hàn một thời gian đầu không có lấy mấy trăm nghìn won, hay là một tháng mà chồng mà không cho tiền thì không có tiền để tiêu vặt. Có nghĩa là ở nhà thì được no ăn no ở rồi, no mặc rồi, thì bây giờ cô còn cần tiền làm gì đấy. Nhà chồng thì thường hỏi như vậy. Thực ra thì nhiều khi là họ cũng không nghĩ đến cái vấn đề sinh hoạt cá nhân hay là cái vấn đề tiêu vặt cho mình đâu. Đấy, nhiều gia đình là như vậy. Còn rồi một số người chồng thì cũng rất là thoải mái, họ vẫn cho tiền vợ tiêu vặt bình thường. Nói chung là mỗi gia đình, mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi cảnh các bạn ạ. Thường có rất nhiều người không được cho tiền. Đấy, còn sống chung với mẹ chồng thì mẹ chồng đi chợ mình cũng không được đi. Rồi là vậy, có nghĩa là chỉ có ở nhà ăn rồi cùng mẹ chồng làm việc, cùng mẹ chồng học hỏi. Sau đó là tiền thì mẹ chồng chi. Mình giống như chỉ là, nếu mà nói sang thì nó là một cô vợ cảnh, còn nói hơi không sang một tí thì giống như là một cô giúp việc đi theo vậy thôi. Nó thiếu cuộc sống như vậy thì nó thiếu tự do và không được thoải mái. Thì đấy là một số những cái trường hợp. Một số trường hợp thì lại thế này, mẹ chồng không sống cùng nhưng mà thích kiểm soát. Thích kiểm soát là như thế nào ạ?
Đột nhiên là kiểu là nếu mà các bạn ở nhà chung cư hay ở nhà nào cũng vậy, thường thì ở bên Hàn toàn dùng khóa số đúng không? Khóa số thì trong gia đình này mật khẩu đa số là biết. Giả sử như mẹ chồng mà biết mật khẩu nhà bạn thì đột nhiên mẹ chồng đến nhà, không thông báo không gì cả, đột nhiên đến nhà mở cửa vào kiểm tra này nọ. Có người mà giống như là còn vào còn mở tủ xem quần áo, rồi là cũng mở tất cả ngóc ngách xem là có ai ở trong nhà không, rồi tìm xem là ở nhà có sạch sẽ không hay cái gì đó. Ở bên Hàn thì có một cái đặc điểm văn hóa, đó là trước khi đến nhà là phải gọi điện thông báo. Đấy là một cái phép lịch sự các bạn ạ. Tại vì người Hàn họ rất là coi trọng mặt mũi, mình nghĩ là vậy. Thứ nhất là đi ra ngoài là phải trang điểm rất là đẹp, ở nhà thì lúc nào cũng phải sạch sẽ gọn gàng. Khi mà người khác đến nhà mà thấy nhà bừa bộn hay có một chút bụi thì úi giời ơi thế này thế kia, úi giời ơi thế này thế kia đó, họ không thích cái việc như thế. Vì vậy mà khi có khách đến nhà là phải thông báo trước để họ chuẩn bị, thứ nhất là dọn dẹp nhà cửa, thứ hai là chuẩn bị quà tiếp khách, nước nôi bánh kẹo. Đấy là những cái đồ, những cái phép lịch sự tối thiểu ở người Hàn Quốc. Tuy nhiên là có rất là nhiều những bà mẹ chồng không có thông báo trước đâu, cứ vậy là đến thẳng nhà con dâu rồi lại còn chẳng có lịch sự gì cả, vào mở tủ mở tiếc rồi mở kiểm tra đầy đủ mọi thứ. Nói chung là đấy, có những cái bà mẹ chồng như vậy các bạn ạ. Rồi lại làm sao ạ, có những cái bà mẹ chồng lại thế này, hai người không hợp tính nhau, mẹ chồng con dâu thì ngược lại là con dâu Việt quá là sạch sẽ và gọn gàng, còn mẹ chồng Hàn thì lại quá là lộm thuộm và thiếu gọn gàng đó. Thì những cái trường hợp như thế thì cũng cãi nhau. Con dâu thì thích được gọn gàng sạch sẽ dọn suốt ngày, của mẹ chồng suốt ngày bày. Vì vậy là hai người cũng không ở được với nhau, rồi cũng cãi vã, rồi cũng có rất nhiều vấn đề. Vì vậy cái vấn đề giải quyết ở đây thì là ai ạ? Là người chồng. Nếu mà người chồng họ hiểu cho bạn, họ đứng về phía bạn thì còn đỡ. Chứ nếu mà người chồng mà nghe mẹ, rất là nhiều người đàn ông Hàn Quốc nghe mẹ các bạn ạ. Tại vì họ, thứ nhất họ nghĩ là trên cái phương diện họ hiếu thảo là thứ nhất, thứ hai là họ nghĩ là người già thì họ có kinh nghiệm này, mẹ mình nói là đúng, thì nghe mẹ đấy. Chứ còn vợ nói chứ con ní như thế nào cũng không nghe. Nếu mà gặp phải những người chồng nghe mẹ như thế thì cũng rất là mệt, cũng không biết là làm thế nào. Tại vì cuộc sống bây giờ thì nhờ chồng là chính, bây giờ chồng cũng không nghe mình mà nghe mẹ thì đúng là toanh rồi, toang luôn, đúng không ạ? Đấy. Thì vì vậy là nếu mà chồng mà giải quyết được, chồng mà hiểu cho mình, yêu thương thì cũng che chở cho, thì cũng còn chịu đựng được, còn cố được các bạn ạ. Mình thì nhiều khi mình cãi nhau với mẹ thì mình cũng có nói, thì chồng hiểu là mẹ như thế thì cũng không có đúng, mẹ như thế thì cũng là bảo thủ là không tốt. Nhưng mà chồng lúc nào cũng nói thế này: thôi em nhịn đi ạ, thôi em nhịn đi, cố nghe mẹ, nhịn một tí cho nhà nó êm ấm đấy. Nhịn, tại vì mẹ thì là mẹ mà mình không thể thắng được, cãi không thắng được đấy. Chồng em nói vậy, mẹ làm sao mà cãi thắng được. Đấy, thì là cái người họ từ ngày xưa, cái tư tưởng và cái cách làm nhiều khi nó có cổ hủ một chút. Vì vậy mình nhường nhịn một chút, lắng nghe rồi là cố nhịn cho nó qua cái chuyện đấy, thì sau này cuộc sống nó sẽ êm ấm và thoải mái hơn. Thực ra thì mình cũng đã làm như vậy, và mình đã, nói chung là nhiều lúc mà có ví dụ biết là bố mẹ làm như thế là không có đúng này, như thế nó hơi cổ hủ, nó hơi lạc hậu, rồi là quá là áp đặt. Tuy nhiên thì mình vẫn làm theo, vẫn chiều theo ý của ông bà. Đấy, nó không phải là cái chuyện gì quá đáng, hay là cũng không phải là liên tục ngày này qua tháng khác, mà lâu lâu thì xảy ra một số chuyện thì cũng chịu được các bạn ạ. Chứ ví dụ như là ngày nào cũng có một cái chuyện ập đến đầu, ngày nào cũng phát tức, ngày nào cũng cảm thấy nhức nhối trong lòng, thì mình cũng không biết là có thể sống được như vậy hay không. Những cái bạn mà trải qua những cái cuộc sống như vậy thì chắc là rất là khó khăn. Thực ra thì bên Hàn mẹ chồng và nàng dâu thì cũng có rất là nhiều những cái vấn đề, không chỉ với những người nàng dâu người ngoại quốc mà cả với con dâu Hàn Quốc nữa. Nhưng mà nói đi thì nói lại thì những cái cô gái Hàn Quốc ấy lấy chồng xong thì mình thì thường thấy là ai cũng vậy thôi, lấy chồng xong thì vẫn phải hoàn thiện cái trách nhiệm của một cô con dâu, đúng không ạ? Phải làm dâu làm sao cho nó tròn đạo nghĩa, là một người con dâu, là một người vợ trong gia đình và là một người mẹ. Cũng có rất là nhiều bà mẹ chồng thiên vị con dâu nước ngoài, tại vì bà hiểu là thứ nhất là văn hóa không có rành, tiếng không có rành. Vì vậy là so với con dâu Hàn thì bà vẫn cưng chiều con dâu nước ngoài hơn. Thì những cái trường hợp như thế cũng có các bạn ạ. Đấy, con dâu Hàn thì làm tối mắt tối mũi, làm chuẩn bị đầy đủ mọi thứ. Nhưng mà con dâu Việt thì chẳng làm gì mấy. Nói chung là chỉ làm một chút thôi, bà cũng không thấy ý kiến gì. Kiểu bà cưng chiều, hay là không biết là hay là tại là con dâu sinh con này con kia hay làm sao thì mình cũng không rõ. Nhưng mà tuy nhiên thì cũng có rất nhiều cái cô dâu Hàn
ganh tị với người nước ngoài tại vì được bố mẹ chồng cưng chiều hơn. Hoặc là có một số người như thế này, như mình biết một chị Philippines đó, thì chị ấy lấy chồng Hàn Quốc về nhưng mà việc nhà ít khi về làm lắm các bạn ạ. Sáng rồi dậy đi làm xong thì về thì mẹ chồng nấu cơm sẵn rồi, dọn ra rồi ăn xong cũng không phải rửa bát, ăn xong đi tắm rồi đi nghỉ thôi. Đó, mẹ chồng ở nhà nấu nướng cơm nước, dọn dẹp nhà cửa, nói chung là mọi thứ bà làm hết, không phải làm việc nhà luôn. Trời ơi, vậy là chỉ có đi làm kiếm tiền, là tiền thì mình cầm. Vậy là cứ ăn rồi đi làm rồi về nhà rồi nghỉ thôi, chẳng phải làm cái gì cả, nhà cũng không phải dọn. Tại bà ở nhà thì suốt ngày bà ăn rồi bà nấu cơm, bà dọn nhà sạch banh, chẳng phải làm cái gì cả. Đấy, cũng có nhiều cô dâu là như vậy đấy. Lại còn có một số những cái cô dâu thì lại lấy phải cái cảnh mẹ chồng uống rượu các bạn ạ. Mẹ chồng Hàn Quốc thì cũng có rất là nhiều người nghiện rượu đấy, sống cùng nhau mà. Thế là bà nghiện rượu thì bà cứ uống vào là bà lôi ra bà chửi, bà uống vào là bà ngồi bà ca cẩm, bà nói nhiều. Thế là đến cái nỗi mà hai mẹ con, chồng thì nhiều khi khuyên là nói là chồng ra ở riêng, nhưng mà chồng thì thường hay thương mẹ các bạn ạ. Con trai Hàn Quốc thì cũng rất là thương mẹ và hiếu thảo, thì không thể có một mình mẹ già mà làm sao có thể bỏ mẹ ra ngoài sống riêng nó để mẹ sống một mình được. Tuy nhiên thì con dâu và mẹ chồng thì cãi cọ nhau rất là kịch liệt, đến nỗi mặt còn không nhìn nhau các bạn ạ, cơm không ăn cùng nhau. Cái bạn này thì là người Thái Lan đấy, đi làm, mình có làm cùng với bạn ấy thì nghe bạn ấy tâm sự đấy. Nói chung là cuộc sống của những cái cô dâu mà sống ở bên này không chỉ có nước Việt Nam đâu, các nước khác thôi, vào gặp hoàn cảnh của ai thì người ấy phải chịu thôi, vào chỗ nào thì phải tìm cách giải quyết của riêng mình. Mình nghĩ là cũng rất là khó. Cuộc sống thì mỗi người có những cái điều khó khăn riêng. Hôm nay thì nắng hơi rát một chút nhỉ. Trời có mây rồi này, thấy bảo tuần sau là trời mưa các bạn ạ. Và bây giờ thì em lại phải đi hái ớt đây. Đây ớt rất là nhiều như thế này. Ngày nào cũng đi ra hái một ruộng ớt. Một ruộng ớt mà ớt chín rất là nhiều. Đây vẫn còn đang đỏ hết cả một ruộng như thế này. Ngày nào cũng ra hái mấy chục thúng ớt, về bắt đầu lại rửa xong cho vào làm khô các kiểu. Đấy là công việc cả tháng ấy, em làm cả tháng rồi đấy. Chứ ngày mưa thì còn được nghỉ một chút, chứ còn những ngày nắng thì chẳng có ngày nào, chẳng có lúc nào nghỉ. Làm từ sáng đến tối, nó đến đêm nữa, có đợt làm đến hàng 1-2 giờ đêm mới từ ruộng về cũng có. Thực ra thì cũng rất là vất vả. Nhiều bạn nói là không biết là sang bên Hàn này thì sống như thế nào, chứ đây là cuộc sống của em hàng ngày. Cũng lưu ý một số điều nữa là nếu mà bạn nào mà lấy chồng Hàn rồi thì không nói, còn những bạn mà chưa lấy chồng Hàn tốt nhất là lên xác định là sang bên này sống thì chắc chắn là sẽ khổ. Chứ còn những người mà bảo là sang đây ngồi mát ăn bát vàng thì sung sướng như công chúa thì thực ra rất là hiếm. Có nhưng mà hiếm đó. Còn thực ra ai cũng phải đi làm vất vả kiếm tiền này, rồi tự lo lắng cho cuộc sống của mình. Đặc biệt là nếu phải lấy chồng nghèo thì càng khó khăn về kinh tế, lại có con cái nữa thì đúng là khổ trăm bề. Đấy, nói chung là có rất là nhiều những cái vấn đề khác nhau. Và đặc biệt là nếu mà để làm một người vợ thì các bạn cũng nên học cách nội trợ rồi nữ công gia chánh. Thứ nhất là đặc biệt trong cái vấn đề nấu nướng, đúng không ạ? Giữ dạ dày của đàn ông là một trong những cái con đường mà đi đến hạnh phúc rất là dễ. Nếu mà bạn nào mà đến nấu nướng cũng không biết dù chỉ một chút thôi thì thực ra chồng nó không thích đâu các bạn ạ. Rất là nhiều những cái chuyện mà liên quan đến chồng Hàn và vợ nước ngoài ấy. Tại vì thứ nhất mình đã không giỏi nấu món Hàn rồi, mà đến nấu món ăn bình thường cho chồng mà để chồng ăn được mà cũng không biết nấu thì thực ra suốt ngày đi ăn quán là thứ nhất tốn tiền, thứ hai là chồng nó không vui, hoặc là tình cảm vợ chồng nó không có tốt. Rồi nhiều người thì cũng cố gắng học hỏi, cũng cố gắng nấu nướng nhưng mà nấu rất là tệ thì chồng nó không có ăn được, thì dẫn đến là cái tình cảm vợ chồng cũng sứt mẻ, không có tốt. Nhiều bạn ở Việt Nam thì không, bên ở Việt Nam đấy, em đang nói chuyện mà chồng em nó gào mồm ra, cô chị ta. Chồng mới cho con suốt ngày vậy đấy, lôi ra ruộng rồi bắt đi hái ớt, ngồi tâm sự với các bạn có một tí, cô chị ta. Nhiều khi em nghĩ không biết chồng em là đàn ông hay là phụ nữ nữa cơ, nhiều lúc nói lắm. Trời ơi, làm nhảm suốt ngày đấy. Thôi em đi hái ớt rồi các bạn ạ. Ngày hôm nay thì tâm sự với các bạn như vậy thôi, lần sau cứ tâm sự tiếp nhé. Có chuyện gì vui thì em lại kể cho các bạn nghe. Mọi người ai có gì tâm sự thì cứ comment ở bên dưới, hoặc là nhắn tin riêng cho Facebook Đặng Thị Mận của em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và nhớ đăng ký kênh, like video giúp mình nhé.